admin. Rồi tại giao diện nè các bạn nhìn thấy nó có kết nối nè, được chưa? VPN 1 kết nối thành công nè. Rồi để coi đó, chúng ta vào bằng VPN management, connection management nè. Đó, ở đây các bạn nhìn thấy không, là kết nối thành công. Đó, tên file là 3ds SH1 authentication, remote là cái HO của mình 1.3 đúng không, cái mạng LAN của HO kết nối. Như vậy là đã kết nối thành công. Còn mà để kiểm tra kết nối ở hội sở thì chúng ta vào tab monitor nè, nó chúng ta thấy đâu, nó đã kết nối nó EKS thành công này, đúng không, là kết nối thông qua nè. Đây là cái IP mà tôi đang kết nối bằng cái FortiGate nè các bạn, ở dưới là kết nối bằng cái Retex, các bạn nhìn thấy không. Rồi bây giờ cái bước này quan trọng nữa là người ta phải pin được. Rồi cái này coi lại nha, bây giờ xong, coi như là cấu hình giữa hai cái xong rồi. Bây giờ cái bước thứ tư là test, các bạn nhìn thấy không, test xử lý lỗi mục tiêu. Rồi bây giờ test á, thì chúng ta quay lại cái phần chuẩn bị là tôi có 2 server đúng không, 2 server 1.2.16 là hội sở là 1.2.16.17. Rồi tôi có remote desktop sẵn luôn, bên nó ok luôn. Bây giờ để cho kiểm tra lại thì chúng ta sẽ kiểm tra là cho IP cho các bạn coi nha. Đây đó, đây là hội sở nè, các bạn nhìn thấy không, 1.2.16.17 nè, tôi đang remote desktop. Rồi chúng ta tiến hành pin xuống chi nhánh 128.10. Đó, ok, như vậy thì mạng đã thông thì các bạn có thể là kết nối về file. Rồi, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh IT Share MVP. Lâu quá rồi admin cũng bận chưa có ra video clip mới cho các bạn theo dõi ha. Thì hôm nay cuối tuần admin rảnh rỗi thì cũng đã sẽ ra một cái clip mới cho các bạn xem. Thì như lời hứa trong cái bộ mà tuyển tập video mà về VPN side to side giữa Cisco ISA và một số thiết bị thường dùng trong các mạng á, thì admin sẽ làm tất cả các thiết bị luôn. Phần trước admin đã hướng dẫn cho các bạn cách cấu hình VPN side to side giữa Cisco ISA và FortiGate 200E rồi. Thì để nhắc lại phần hôm nay thì admin sẽ giới thiệu cho các bạn cách cấu hình cái con dòng thấp hơn, quy mô nhỏ hơn, đó là cái con VPN side to side giữa Retex và 2925 về con Cisco 5525X. Rồi để như vậy đi vào thì trước khi đi vào cấu hình admin giới thiệu lại cái mô hình thực tế cho các bạn dễ hình dung nha. Rồi các bạn nhìn thấy đó, đây là cái mô hình mà gọi là admin thực tế, mô hình lab, nhưng mà đây là những cái mô hình thực tế mà admin đã triển khai cho một số doanh nghiệp vừa và nhỏ. Thì như mô hình các bạn nhìn thấy đó, thì cái công ty, đây là mô hình của công ty A nào đó, ví dụ đặt tên là NVB, tên của admin. Rồi viết tắt, ví dụ như cái mô hình ở hội sở họ sử dụng ISA firewall là Cisco ISA 5525X. Rồi bên trong hạ tầng mạng bên trong họ cũng có core, access suite, rồi có server, VM nhân dân các kiểu. Đó thì không quan tâm ở bên trong họ có cái gì, thì mình cái mô hình đại khái như vậy, mình chỉ quan tâm chủ yếu vào cái phần kết nối VPN giữa các site về với nhau. Rồi cái ý nữa là các bạn nhìn thấy ở phía chi nhánh không, nó có chi nhánh 1, 2, 3N. Thì cái bài đầu tiên phần 1 là tôi đã hướng dẫn các bạn cái cấu hình cái con VPN side to side giữa hai cái con FortiGate 50E hoặc là 200E về Cisco ISA 5525. Rồi bây giờ cái bài lab hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách cấu hình cái con mà cái chi nhánh thứ hai, đó là Retex 2925FN về cái con ISA. Đó là cái mục tiêu của cái bài lab hôm nay. Thì các bạn nào mà có mô hình thực tế mà giống như vậy các bạn nên xem kỹ video clip của admin từng bước ha. Trường hợp những các bạn nào mà xem video clip mà của admin mà không làm được thì các bạn vui lòng để comment bên dưới và để lại email, admin sẽ liên hệ để hỗ trợ trực tiếp luôn, miễn phí luôn nha các bạn. Rồi cái rồi đó là giới thiệu về cái mô hình nha. Đó rồi ok. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tiến hành đi vào cái nội dung chính như sau. Generation, ok. Rồi thì như cái clip đầu hướng dẫn
thì đây là cái phần 2. Admin sẽ giới thiệu cho các bạn cách cấu hình VPN side to side từ Cisco ISA 5525X về cái con Retec 2925. Đó, đây là cái phần 2. Đó, nội dung thì cái phần 1 á, là admin đã giới thiệu rồi, VPN side to side giữa FortiGate 200e về Cisco. Rồi, đây là cái ví dụ ở văn phòng. Thì lúc nãy cái mô hình bự á, chúng ta đã thấy mô hình tổng thể, thì bây giờ admin cắt nhỏ ra. Thì ở văn phòng chính Netflix có mạng LAN là 172.16.16.24. Thì đây là admin lấy ví dụ thôi nha, tức là mạng local và mạng server nó cùng mạng với nhau để chúng ta dễ hình dung giữa hai side PO và HO á, thì chúng ta nhiệm vụ chúng ta cho nó ngắn gọn, chứ mô hình thực tế thì các bạn có thể chia nhỏ nhiều VLAN ra nha. Rồi ở hội sở thì họ sử dụng con Firewall 5525X. Đó, có IP WAN là 193.91.25.130. Rồi, kết nối internet. Rồi ở chi nhánh thì họ sử dụng 2925 FN. FN là có cái cổng quen á, N là Wi-Fi. Rồi giới thiệu luôn, có IP 116.102.98.202. Rồi cái mạng ở chi nhánh chúng ta thấy á, là nó có là IP 172.16.128.0/24. Thì khi kết nối này các bạn nhìn thấy nè, đó, sau khi nhiệm vụ chúng ta là cấu hình thành công giữa hai con side to side, thì giữa hai văn phòng với nhau nó được kết nối thông qua một cái tunnel. Đó, tunnel VPN được gọi là IPsec, giao thức IPsec nha, thì KE1. Rồi sau khi kết nối thành công thì cái nhu cầu mà giữa truyền dữ liệu giữa hai cái side chi nhánh về văn phòng chính, ví dụ như cần truy cập về file, đồng bộ với AD, additional hoặc là RDC ở chi nhánh, có thể sử dụng những phần mềm nội bộ, rồi có thể sử dụng qua IP. Nói chung là khi mà hạ tầng mạng đã kết nối, các bạn sử dụng dịch vụ gì trên nền tảng IP và ok ha. Rồi ví dụ như ở chi nhánh, user có thể access vào cái file server ở văn phòng chính, và ngược lại ở văn phòng chính có thể ngồi và access từ cái văn phòng chính xuống chi nhánh. Các bạn nhìn thấy không, truyền lỗi dữ liệu với nhau và mã hóa dữ liệu ha, theo chuẩn là 3DS ES SHA1 nha. Rồi đó là cái mô hình cơ bản. Rồi để mình chạp mình một tí. Rồi quay lại. Rồi đây là cái mô hình admin giảm bằng video nè, các bạn cũng nhìn thấy cơ bản đúng không, video 2 nét. Rồi thì cũng tương tự như cái bài trước á, VPN thì admin cũng có làm một cái hướng dẫn hình là một checklist thôi để cho các bạn dễ hình dung, là một cái My Map Project nha. Tôi viết cái này trên cái min project nha. Đó, thì các bạn nào muốn cần á, thì tôi cũng để luôn cái file này cho các bạn. Các bạn nào cần thì gửi email. Rồi thì cái nội dung của mình là cấu hình VPN side to side giữa ISA 25525 về Retec này đúng không. Thì các bước thì cũng 1, 2, 3, 4, 5, 6 đúng không. Thì cái ngữ cảnh đặt ra thì mình cần có 2 văn phòng, thì cũng giống như bài trước thôi, 2 chi nhánh cần sử dụng dịch vụ nội bộ Void, AD, File Wrapper. Thì giữa 2 văn phòng cần trao đổi dữ liệu với nhau. Thì bài hôm trước là mình admin đã giới thiệu cho các bạn giữa 2 chi nhánh rồi mà sử dụng FortiGate. Thì hôm nay thì admin đã thay cái FortiGate thành cái con Retec thôi, tại nhu cầu nó nhỏ, số lượng từ 10 đến 20 người. Còn hôm trước cái văn phòng kia thì nó lên 50 người, cho nên là nhu cầu nó khác, tùy theo nhu cầu mà anh ta sử dụng nha. Đó là cái nhu cầu thực tế luôn nha. Admin hướng dẫn là cụ thể thực tế, không có gọi là test ảo hay là một cái mô hình mô phỏng, là chạy thực tế. IP các bạn còn thấy nó IP thực luôn, IP thực đang sử dụng luôn nha. Rồi đó là ngữ cảnh. Bây giờ chuẩn bị á, thì để chuẩn bị thì chúng ta cần cái gì nè. Một là sơ đồ kết nối, là nãy giờ mình đã giới thiệu rồi, sơ đồ tổng thể, tổng quan và sơ đồ kết nối cụ thể của từng chi nhánh. Và chưa cần hội sở, cần IP WAN và IP LAN của chi nhánh của hội sở, ví dụ như là IP WAN. Đó, cái IP này là IP thật của sử dụng luôn, không phải test gì hết. Rồi IP LAN đó, các bạn hãy nhìn thấy nè, IP WAN là 191.91.25.130, IP LAN là 172.16.16.0/24 nha. Rồi đó là cái hội sở. Ở chi nhánh thì tương tự, chúng ta còn chuẩn bị IP WAN là 116.102.98.202. Rồi IP LAN là 172.16.128.0/24, và cái giao thức chúng ta sử dụng là IPsec side to side IKEA1, cũng giống như bài trước nha.
Rồi cái cuối cùng là sau khi mục tiêu cuối cùng là chúng ta cần phải có test thành công. Test thì làm gì? Ta dùng hai cái máy chủ ở giữa hai nơi đó. Ví dụ đây hồi đây tôi lấy màn 17 đi cho nó dễ nha các bạn, điều chỉnh một tí. Rồi chi nhánh, giờ đây tôi làm một cái server 17 nha, 17.17 đi. Rồi ok. Rồi ok, như vậy thì admin điều chỉnh một tí ngay chỗ này. Cái chỗ này mình sẽ dùng mạng 17 nha, dùng mạng 17 đi. Ok, có điều chỉnh một tí nha. Rồi cái này là dùng mạng 17 nhé các bạn. Rồi đó là chuẩn bị về IP đó, sơ đồ. Rồi cái thứ ba là quan trọng là chúng ta sẽ tiến hành đi vào cấu hình, cũng tương tự đi vào chi nhánh cấu hình Raytech 2925 Rigor 2925N. Thì các bước để chuẩn bị cho cái Raytech này là cái gì? Firmware là 3.8.9.3 cái OS mới nhất. Rồi để cấu hình thì chúng ta vào cái tab là VPN Asset, rồi chúng ta chọn LAN to LAN. Rồi cái chỗ này á là cái raw file index, thì cái này á, mình chỉ nói về lý thuyết, sau đó mình sẽ hướng dẫn cụ thể cho các bạn. Thì nó có 4-5 mục này đúng không? Command setting, dial out setting, dial in setting, RE setting, TCP IP setting. Thì á, trong đó nó có những cái mục nào. Rồi để tương tự để dễ hình dung, admin sẽ vào thẳng với con ở chi nhánh cho các bạn coi nha. Ví dụ như đây nè, vô chi nhánh đăng nhập, đây là cái giao diện Vigor. Rồi đây là Vigor này, các bạn nhìn thấy không, đang sử dụng là One 2 nha. Rồi IP này nha, version này các bạn nhìn thấy nè, 3.8.9.3 nha. Đó thì ở chi nhánh tôi cũng có 4 cái VLAN này, nhưng mà tôi chỉ cần là cấu hình vô cái VLAN 128 thôi, là cái chuẩn bị M1 là firmware là IP LAN này, thấy chưa? Các bạn cũng nhìn thấy không? Đó, firmware là 3.8.9 là .3, các bạn nhìn thấy không? Đúng, thấy chưa? IP LAN, IP WAN. Rồi để cấu hình chúng ta vào tab VPN Asset. Rồi remote đó, chúng ta chọn LAN to LAN nè, các bạn thấy không? Tại cái index nè, chúng ta ở đây thì nó hỗ trợ các cái luồng tên neo kết nối side to side. Rồi nó chưa có kết nối nào, chúng ta sẽ click vào cái index 1 là cái đầu tiên. Rồi tại đây nè, nó sẽ có 5 mục, còn mình setting, dial out, rồi dial in setting, GRE setting, TCP IP network setting. Rồi admin có làm một cái bảng tổng thể tổng hợp ở đây, các bạn nhìn thấy nè. Ví dụ một cái command setting, một cái kết nối cần phải có cái tên, ví dụ đem admin đặt tên là VO2 ISA, chưa, ngắn gọn thôi. Và phải bật tính năng này nha các bạn, phải cho nó enable profile lên nè. Rồi VPN dial out one thì mình sẽ chọn cái One 2 như lúc nãy nó đang chạy. Còn cái quan mà gọi SF nó không, mình không sử dụng. Đó, chọn One 2 nha các bạn. Rồi trong cái phần code direction nè, nó chọn dial out. Đó, dial out, chọn dial out. Và cái tunnel mode đó, chúng ta không sử dụng GRE tunnel mode cho nên là không cần. Rồi ta click vào on by on, có nghĩa là lúc nào cũng kết nối đến cái ấy của mình. Còn nếu mà các bạn nào cần enable IPsec Align á, có thể ping tới cái IP đó cũng được, mà đây tôi không cần thì thôi. Rồi thứ hai là dial out setting, cái này quan trọng. Tại vì khi đó mà mình kết nối về hội sở thì mình phải ưu tiên theo cái sự setting của cấu hình của thiết bị tường lửa Cisco ISA 5525 ở hội sở của mình. Đó, cho nên những cái này cấu hình phải thuận theo cái cấu hình của ISA. Rồi tunnel mode là chọn IKE1 nè, đó, dial setting. Đây cái chỗ này có 4 cái đó, IP BTB, rồi IPsec tunnel, các bạn chọn IPsec tunnel nha. Rồi tại đây em sẽ gõ IP ở IP1 ở hội sở là 193.91.25.130, bạn thấy chưa? Rồi cái IKE authentication mode. Rồi khi mà ta chọn IPsec thì đây chúng ta sẽ cho một là reset key hoặc là certificate. Thì đây tôi sử dụng là cái reset key, ví dụ tôi gõ reset key đơn giản thôi nha, 123 nha. Cái này lab mà đơn giản, nhưng mà khi mà production á, thì các bạn phải tạo phức tạp lên nha. Mình lab mà thoải mái. Rồi cái phần IPsec method nè, các bạn nhìn thấy IPsec method này không? Thì mình phải chọn chắc vô cái 2 ESP Encrypt Secure Protocol nha. Rồi chỗ này á, các bạn chọn vào 3DS with authentication. Đó, 3DS with authentication. Rồi chúng ta click vào advanced.
Đó, quay lại cái checklist nè, advanced này các bạn nhìn thấy không? Rồi trong đó thì có IKE 1 phase 1 mod, chúng ta chọn main mod. Rồi Rosobo là 3DS SH1 lúc 2 thì cái này cũng giống như cái bài lá VBN hôm trước á, FortiGate bắt buộc là mặc định nó hỗ trợ là lúc 5, mà cái IKE version 1 của Cisco ISA 5525 cái phiên bản này nó hỗ trợ chỉ là lúc 2 3DS SH1 thì chúng ta chọn đúng cái bản này. Thì như nãy admin cũng có nói là cái cấu hình của này nó phụ thuộc vào cái phần hội sở, tức là cái VPN server ở phía đầu ISA nha. Chúng ta phải chọn đúng cái 3DS SH1. Rồi này chúng ta chọn enable nè, rồi chúng ta sẽ khai báo như sau. Rồi tại đây em chọn main mod là đúng rồi nè. Rồi cái Rosobo của phase 1 nó có rất nhiều cái mã hóa thì chúng ta sẽ tìm đúng cái 3DS SH1 lúc 2. Đây 3DS SH1 lúc 2 nha các bạn. Đó, các bạn nhìn thấy không? Rồi tại đây chúng ta sẽ, còn cái này chưa có đâu, khi chúng ta apply á, thì lúc đó cái group 2 nó sẽ tự động lấy 3DS của mình. Đó 8604 cho nó mắc luôn cái 8 tiếng. Rồi ta chọn enable cái BFS Perfect Forward Series, rồi ta chọn OK nha. Rồi đó là xong cái phần cấu hình dial in. Còn dial out ở dial out rồi dial in thì chúng ta không có gọi tới cho nên không cần setting. Rồi đó là chúng ta coi lại, chúng ta tiếp tới cái phần dial setting là không cần nè, đây rồi setting không cần. Rồi cái phần mà TCP setting á, thì cái này quan trọng nè. Cái này nãy tôi nói đậu qua cái mạng 17 đúng không? Rồi để tôi chỉnh lại. Rồi thì á, tại đây chúng ta sẽ gõ cái remote IP, tức là IP ở phía hội sở là 192.16.17.0. Rồi ok chưa? 192.16.17.0. Rồi network là 24, còn local ở chi nhánh là 192.16.128.0. Rồi sạc 24. Rồi chúng ta sẽ quay lại cái phần đây, cái My One IP thì chúng ta để mặc định 4.0 nha, remote IP cũng để không. Rồi ngay chọn remote này á, là chúng ta sẽ gõ IP ở hội sở 16.17.0. 16 cũng được, thì ban đầu admin định làm cái net 16 nhưng mà 16 nó nằm DMZ. Ok, admin làm cái net 17 cho nó dễ nha các bạn. Rồi admin giải thích thêm á, cái remote network IP này á, là nó khi mà các bạn VPN xong nó sẽ tạo một cái root policy đúng không, từ cái mạng ở bên ngoài vào trong. Thì retake này nó đơn giản lắm, cho nên là nó sẽ tạo một cái policy root từ bên ngoài, từ qua một cái WAN 2 network suột là 172 này nè. Bây giờ trong local nó là 192.16.128.0. thì ngay chỗ này á, nếu mà các bạn muốn một cái dãy RAN network, tức là nhiều địa chỉ server ở bên hội sở nhìn thấy, thì các bạn gọi .0. Còn nếu mà các bạn muốn bảo mật hơn nữa thì cần server nào thì mình ta gọi đúng cái IP của server đó ở trong đây. Ví dụ 17 thôi, mình chỉ cần server 17. Thì 17 thì các bạn phải gõ và chọn cái này là 255.32 nha. Thì này chỉ đúng duy nhất có một server thôi. Sau khi kết nối thành công á, thì cái một server này nó pin tới được cái chi nhánh, và ngược lại chi nhánh nó chỉ access đúng cái server đó thôi. Các bạn nhớ nha. Còn đây mình cho nó có nhiều ấy thì chúng ta sẽ chọn .0 đi. Đó, admin đã giải thích cụ thể rất là rõ cho các bạn nha. .0 tương tự cái này, nếu mà ở chi nhánh các bạn có một server hoặc là có muốn mà ở trên văn phòng chỉ chi xuất đúng một server của chi nhánh, nhưng các bạn cũng gọi đúng IP chi nhánh. Rồi như vậy là xong. Cái more này á, có nghĩa là khi mà ở remote, ở cái phần local, ở HO có những cái net nữa thì chúng ta cần add vào đây. Thì đây admin chỉ có một net 17 thôi, không cần add nữa. Sau khi tạo xong á, cái phần grip rồi mấy này thì không cần nha. Rồi chúng ta chọn OK. Rồi như vậy thì về cấu hình đó, mình đã tạo xong cái tunnel ở phía chi nhánh. Rồi đó là cấu hình xong ở phía chi nhánh nha. Rồi chúng ta coi này lại. Rồi bây giờ chúng ta sẽ quay lại văn phòng chính. Rồi chúng ta văn phòng chính nó có những cái bước gì, nó cũng giống như bữa trước thôi. Version là xài 9.8.2. Rồi admin sử dụng cái giao diện cho các bạn dễ hình dung, và admin cũng khuyến cáo các bạn nên sử dụng giao diện đó. Admin thì cái nào mà gọi là ngon bổ rẻ và dễ sử dụng thì cứ sử dụng. Còn dĩ nhiên admin vẫn biết cái comment like nha, like cũng lợi hại. Thì các bạn nào thích comment like thì gõ comment like đó. Admin thì sử dụng giao diện cho các bạn dễ hình dung. Comment like để tunnel, để troubleshoot nè, có thể gõ bằng lệnh cũng được. Rồi
để tạo tên node thì site to site thì chúng ta cũng sử dụng cái wizard của VPN site to site của Cisco ADSDM nha. Rồi ở đây á, thì nó có ADSDM thì chúng ta thêm gõ IP đó, IP và các bước như sau đó. Thì nếu mà các bạn cái này 17 đúng không, rồi ok rồi rồi để chúng ta sẽ đi vào cụ thể policy. Rồi chúng ta có các bước như sau. Về peer device á, thì chúng ta cũng gõ IP1 ở chi nhánh là 116.102.98.202 nha các bạn. Rồi thì traffic á, thì nó local ở xa, tức có nghĩa là ở phía chi nhánh, ở phía hội sở của mình. Đó, 17 này là cái dùng server nha, server lúc. Rồi ở remote nè, ở remote network thì chúng ta sẽ tạo một cái đối tượng remote network 192.16.128.24 nha, làm check network. Rồi về mặt cái security á, là chúng ta cũng nhập RCK ở trên, đúng ở trên là 123 VPN còn 123 IPsec là K1, rồi encryption là 3DS SH1 nha, cũng đúng giống như cái phần ở phía chi nhánh. Rồi rectifier map entry á, là perfect forward series á, thì bật và chọn group 2 NT. Rồi chính sách, khi tạo chính sách thì chúng ta cũng tạo blue one và nó sẽ check cho nó không giới hạn kết nối, để khi mình nó kết nối liên tục không bị tăng mau nha các bạn. Rồi one rectifier thì chúng ta chọn one 2 IK1 kết nối bidirectional, IK là mod là main mod đó. Rồi nói nhiều quá để có bạn có hình dung, bây giờ chúng ta sẽ vào thực tế này ha. Đây admin đây cái giao diện ngay xa nè, các bạn nhìn thấy không đó, đây sử dụng luôn con là 9.8.1 nè đó. Rồi để có hình chúng ta vào wizard, chúng ta chọn VPN wizard, chọn site to site wizard VPN. Thì đây admin có rồi, chúng ta sẽ admin xóa cái profile đó đi cho nó dễ hình dung các bạn. Rồi chúng ta sẽ vào wizard, site to site wizard. Rồi net đây BID chính là cái IP1 của chi nhánh, được chưa? Chúng ta copy này cũng được. Rồi chúng ta paste vô IP1 ở chi nhánh, tức là cái mặt ngoài của con Retech 29 hay nào mấy bên nào. Rồi cái chỗ này là chọn one 2 rồi internet. Rồi cái traffic á, là local network thì theo traffic này là traffic IP LAN local của hội sở là mạng 17 đó, chúng ta gọi OBG 17 net 17 giờ 17 nè. Nếu mà các bạn cảm thấy chưa có, chúng ta chọn vô 3 chấm và chúng ta new đây nè, chúng ta add new object. Tại đây chúng ta chọn network đó, ví dụ đây chúng ta đặt là net 17 local LAN, ví dụ vậy đúng không, nhưng mà theo cái đối tượng tạo theo kiểu của 17 này là ở HO, ví dụ vậy. Nhớ là tạo theo RAN network thì RAN network. Rồi ở đây mình 216.17.0. Rồi cái này sạc 24 thì chúng ta chọn 24, được chưa? Đó. Các bạn này ta chọn là như vậy. Rồi chúng ta chọn OK, được chưa? Rồi chúng ta chọn OK luôn. Đó thì nó ra cái này. Đó, ở đây chúng ta chọn lại, tức là admin chỉ luôn cho các bạn cách tạo cái network nha. Rồi 17 server group đúng không? Rồi để admin cập nhật lại. Tại vì ban đầu admin tính tạo một cái mạng 16 cho nên nó hơi khác một tí. Rồi ở đây là cái remote thì tương tự, nếu mà chưa có thì chúng ta tạo, admin tạo rồi thì chúng ta cần thêm giờ thôi. Net 28 chi nhánh nè đó, ok chưa, một cái local, một cái chi nhánh. Rồi tại đây thì mình nhập đúng cái RCK lúc nãy là một VPN còn 123. Rồi ta chọn net, là check và net, chúng ta chọn inside rồi ok net, như vậy là xong đó, mấy bước đơn giản đúng không? Chúng ta chọn finish. Rồi tại đây chúng ta cần phải edit nó và theo các bước như sau là setting nè, read map, cái này xong rồi nè. Rồi chúng ta sẽ chỉ cần chọn IK1 thôi thì không cần IK2 nên ta bỏ. Rồi ngay chỗ Advanced read map nên các bạn enable group 2 nha. Rồi như vậy là xong, chúng ta apply. Rồi cái phần mà chính sách chúng ta cũng cho nó unlimit để cho nó kết nối liên tục các bạn đó, cho ok.
Rồi, đó là tạo xong cái tunnel. Thì bước thứ hai là cần phải tạo một cái policy chính sách cho nó truy cập. Để tạo chính sách thì chúng ta chọn tường lửa, một tường lửa nè, ta chọn asset list. Rồi chúng ta sẽ add, thấy chưa? Tại đây quay lại nè, đây policy nè, từ local sang cái remote network. Thì nguyên tắc của ASA như hôm trước admin đã nói, để tạo một chính sách thì nó phải xác định là cái interface traffic đi vào, source interface và đích interface. Cho address là cho phép là cái này thì admin sẽ chọn 17 nha, 17 server group. Rồi admin điều chỉnh không có gì đó nha. Rồi có nghĩa là cái này là local LAN, cho phép local LAN đi ra cái remote ở chi nhánh 128, và ngược lại mình cũng từ một cái chi nhánh đi qua cái WAN, đúng không? Chi nhánh thì đi qua từ WAN và cho phép cái mạng chi nhánh đi vào cái mạng 17 của mình. Cái này không sai các bạn ở đây 16 được, admin chỉnh là chứ thôi. Và mấy cái này mình sẽ chỉnh lên top. Rồi để tạo như vậy nó quay lại nè, chúng ta sẽ chọn inside nè, là đi từ bên trong là PC net 17 nè, đó server group nè, admin tạo server group. Rồi server group, rồi source CQ, rồi đích đó là cái chi nhánh 128, đúng rồi 28. Ok rồi admin tạo rồi cho nên nó báo trùng, không sao, chúng ta cancel đó, admin. Và chúng ta khi tạo xong chúng ta sẽ di chuyển nó lên top nè các bạn nè, đây di chuyển lên top này. Các mạng 126 admin tạo rồi cũng được, không sử dụng này cũng được nha, chúng ta apply. Rồi một cái rule thứ hai là đi từ cái VPN show local VPN thì sụt interface đi từ phía WAN 2, sụt là từ chi nhánh. Được chưa? Cái OBG là mình tạo theo kiểu phong cách của mình tạo để chữ Lan cũng được, miễn sao các bạn có lý được thôi. Rồi ok, đích là cái OBG 17 server group, rồi chưa? Rồi ok đó. Rồi sau khi tạo xong nè, các bạn di chuyển này lên đó, di chuyển lên. Cái này tôi cũng tạo 2 cái rồi, ok. Rồi bỏ một cái đi, để nhiều quá nó rối. Rồi ok, chúng ta chạy apply. Rồi bước thứ ba là cần phải nát cái sụt. Đây. Bước thứ ba là con này lại policy xong, bước thứ ba ta phải nát. Thì nguyên tắc nát cũng vậy, cũng phải xác định là đi vào interface nào, sụt là địa chỉ nào, và đích là interface nào, và địa chỉ address nào. Chúng ta chọn nát. Thì sụt ở đây mình cũng sụt lên interface liền sai, và check này là mình là 17 chứ không phải 16 nha các bạn. Mình chỉnh tí. Rồi tương tự đích là WAN 2 nè, rồi cái kia là đúng cái IP gọi chi nhánh, chọn nát static disable RC và check vào cái lookup table, check, nhớ phải check nha, và phải đưa cái rule này lên trên cái rule nát từ local sang WAN 2, mà mình có cái WAN 2 là cái dạng này là nát bên trong đi ra internet đó. Rồi chúng ta sẽ chọn S nè. Rồi ngay châu sụt nè, sụt nãy mình chỉ là bên inside 900 nè, đó inside 900. Rồi sụt address là cái mạng LAN của mình, chi nhánh 17 ở mạng LAN của hội sở cũng được. Rồi cái này đi ra WAN 2 này chưa, rồi ở chi nhánh 128. ok, dịch vụ cho anh ấy luôn này, ta tích gốc, ok gốc luôn. Cái này chúng ta chắc 2 cái này nha các bạn. Rồi chúng ta chọn ok đó, được chưa? Rồi chúng ta sẽ di chuyển lên đó, nhớ là di chuyển lên. Và cái này á, là phải di chuyển trước cái rule này nè các bạn, có nghĩa là cái rule này là NAT static dynamic đi qua WAN interface WAN 2, là những cái mặc định bên trong đi ra thì nó sẽ đi ra bằng WAN này. Nhưng mà bây giờ bên trong mình để chỉ cho riêng cái tunnel VPN á, thì nó đi ra đúng cái VPN thuộc là interface này, cho nên mình phải di chuyển và phải cho nó trượt qua cái lên trên. Nhớ nha, phải lên trên cái rule đó, lên trên cái rule này nè, để cho nó, tại vì nguyên tắc của policy á là nó phải đi từ tuần tự từ trên xuống dưới, nó ưu tiên nha. Đó là kinh nghiệm các bạn chia sẻ. Có khi các bạn cũng tạo đúng rule như vậy, nhưng mà thứ tự nó không đúng thì nó cũng không chạy được, không binh được. Rồi như vậy thì đã xong. Rồi bây giờ để kiểm tra cái VPN tạo xong, ta cần lưu lại write này, write này, gọi lên write. Rồi
Rồi chúng ta sẽ quay vào xuống chi nhánh, ta refresh lại coi nó online chưa, tức là kiểm tra ở mức log on vào cái kia. Rồi tại giao diện nè, các bạn nhìn thấy nó có kết nối nè, được chưa? VPN 1 kết nối thành công nè. Rồi để coi đó, chúng ta vào bằng VPN Management Connection Management nè. Đó, ở đây các bạn nhìn thấy không, là kết nối thành công. Đó, tên nó thay là 3DS SH1 Authentication, remote là cái HO của mình 1.3 đúng không, cái mạng LAN của HO kết nối. Như vậy là đã kết nối thành công. Còn mà để kiểm tra kết nối ở hội sở thì chúng ta vào tab monitor nè, nó chúng ta thấy đâu, nó đã kết nối nó EKS thành công này, không có là kết nối thông qua nè. Đây là cái IP mà tôi đang kết nối bằng cái FortiGate nè các bạn, ở dưới là kết nối bằng cái Retex, các bạn nhìn thấy không. Rồi bây giờ cái bước này quan trọng nữa là người ta phải pin được. Rồi cái này coi lại nha, bây giờ xong, coi như là cấu hình giữa hai cái xong rồi. Bây giờ cái bước thứ tư là test, các bạn nhìn thấy không, test xử lý lỗi mục tiêu. Rồi bây giờ test á, thì chúng ta quay lại cái phần chuẩn bị là tôi có 2 server đúng không, 2 server 1.2.16 là hội sở là 1.2.16.17. Rồi tôi có remote desktop sẵn luôn, bên nó ok luôn. Bây giờ để cho kiểm tra lại thì chúng ta sẽ kiểm tra là cho IP cho các bạn coi nha. Đây đó, đây là hội sở nè, các bạn nhìn thấy không, 1.2.16.17 nè, tôi đang remote desktop. Rồi chúng ta tiến hành pin xuống chi nhánh 128.10. Đó, ok, như vậy thì mạng đã thông. Thì các bạn có thể là kết nối về file AD, rồi truy xuất toàn bộ những ví dụ mạng nội bộ mà các bạn có thể cần. Đó là admin kiểm tra. Rồi bây giờ ở phía chi nhánh thì sao? Chi nhánh thì admin cũng có sẵn cái remote của chi nhánh đây. Đây, nó cũng đang chạy luôn, ok rồi nè, các bạn nhìn thấy không? Để kiểm tra lại cho các bạn coi lại cái IP của chi nhánh nha. Và nhớ đây là mô hình thực, admin làm thực triển khai cho khách hàng, chứ không phải là mô hình lab hay là một cái simulation mô phỏng nào hết. Đó là mô hình thực đang chạy, các bạn nhìn thấy IP là đúng nghĩa là 1.2.16.128.10 nha. Đó ở đây nè, đó đúng nghĩa chưa, đứng ở chi nhánh bên về hội sở 1.2 IP. Rồi như vậy là mình đã thông hai chiều, từ hội sở bên xuống chi nhánh. Ok, từ chi nhánh bên về hội sở là nó đã thông mạng với nhau hết rồi. Thì tại đây là mạng khi đã thông rồi, toàn bộ dịch vụ chạy trên hệ thống mạng, file AD, phần mềm VoIP, mail muỗng thì có thể chạy toàn bộ qua cái VPN side to side này. Thậm chí là backup cũng được luôn, tức nghĩa là backup một cái cục ở hội sở bỏ ra, tức là các bạn IT quản trị hệ thống có thể ngồi ở văn phòng chính và móc xuống server tất cả chi nhánh, backup về, backup Vim hay là backup Veritas gì đó đẩy lên, sau đó móc về đẩy về cái SAN hay là cái NAT ở văn phòng chính nha. Rồi thì còn gì nữa không ta? Rồi như vậy thì là các bước test thành công nè. Rồi mục tiêu là bên ok. Còn trường hợp là có lỗi xảy ra này, các bạn kinh nghiệm xử lý như sau. Một, các bạn phải kiểm tra cái giữa hai cái reset case, giữa hai thiết bị Retex và cái Cisco ISA nó phải đúng với nhau. Thứ hai nữa là cái network LAN á, network LAN mà ban đầu admin đã có chỉ cho các bạn, định là admin định để là cái 16. Đây, định để 16 nhưng mà admin có cập nhật là 17 đi, 16 nó đang nằm ở DMZ, nó dính nhiều thứ nữa cho nó tiện dễ bài lab đó mà. Đó, các bạn nghe thấy không? Rồi là phải kiểm tra cái network reset case, và một cái nữa là chứng thực cái phase 1, phase 2 nha. Phase 1 thì các bạn nhớ chọn 3DS SH1 group 2, phase 2 là 3DS SH1 SH56. Đây, để mình show lại cho các bạn coi nha. Đang tuần làng edit. Nhớ một là reset case phải đúng, dĩ nhiên là IP phải đúng nữa. Rồi 3DS with authentication và group 1 là main mode 3DS SH1 group 1, group 2 là 3DS SH1 MD5 SH256. Rồi phải enable cái perfect forward select. Đó, còn nếu mà các bạn disable cũng được, disable cũng thì trên cái phần ISA này cũng phải disable vậy thôi.
Rồi, đó là các ý. Rồi một ý nữa để kiểm tra chính sách có tạo policy giữa hai cái cho VPN từ local sang remote chưa, và ngược lại. Thứ ba là NAT, tức là NAT cái suột ở bên trong cái HO đi ra WAN 2. Rồi, như vậy thì admin đã giới thiệu cơ bản, gọi là cái bài lab thứ hai, nói chung là trọn vẹn luôn cái bài lab các cái sơ đồ thực tế thực chiến. Nó admin giới thiệu cho các bạn là kinh nghiệm chia sẻ là làm trên mô hình thực, chạy thực luôn, tức là hai cái IP đó là IP thực của admin đi triển khai, các bạn nhìn thấy chứ không có chạy một cái giả lập gì hết đó nha. Đó là cái mô hình thực tế admin đã triển khai. Rồi, như vậy thì cái để admin chuyển sang đó, chúng ta quay lại. Thì như vậy thì tóm lại hôm nay admin đã chia sẻ cho các bạn xong trong cái mô hình cụ thể admin đang giới thiệu, đó là HO là nó đang chạy xa, và cái bài lab đầu tiên đó là admin đã hướng dẫn xong phần 1 là VPN side to side Cisco ISA về cái con FortiGate 50E hoặc 200E ha. Rồi cái bài lab hôm nay là admin cũng đã giới thiệu xong cho các bạn là cái retag VPN side to side giữa retag 2925 FN về cái HO luôn. Thì nếu mà có điều kiện á thì admin cũng sẽ hướng dẫn sau clip đó, thì nếu có thời gian admin sẽ làm luôn cho các bạn những cái thiết bị còn lại, đúng không? Thiết bị còn lại ví dụ như không phải Cisco, không phải retag, không, thì ví dụ như là một cái Juniper VPN về SSG Juniper đó, tức là cái hãng khác VPN về ISA đó, hoặc là cái trường hợp giữa nhu cầu giữa các chi nhánh 1 chi nhánh 2 này nè, nó cần truy xuất qua lại với nhau nữa thì làm như thế nào, thì đó là những cái bài lab sau admin sẽ giới thiệu cho các bạn. Thì cái bài lab đến đây xin tạm dừng. Thì các bạn xem cảm thấy hay hoặc là có ý nghĩa, hoặc là xem mà làm theo cái clip mà admin đã giới thiệu á, nếu mà trường hợp không làm theo đúng cái những admin đã chỉ mà không chạy thì các bạn vui lòng để comment bên dưới, admin sẽ trực tiếp liên hệ và hỗ trợ cho các bạn luôn nha. Rồi nếu mà các bạn cảm thấy giúp ích được cho các bạn thì vui lòng các bạn cho admin xin một cái đăng ký và một like share nhé. Rồi để có động lực cho admin có thể làm thêm những cái clip sau có cho các bạn nữa. Rồi thì đó là các thông tin của admin, thấy không? Các bạn có thể là đăng ký kênh đó thông qua cái Artisan VB nè, thấy không? Có thể thông qua cái nhóm Facebook đó. Nếu mà trường hợp các bạn như nãy admin có thể là các bạn có thể để comment bên dưới, hoặc là vào nhóm của admin Artisan VB như trên, hoặc vào website của admin là vietechgroup.vn, hoặc gửi email. Admin sẽ thông tin lại và phản hồi cho các bạn, hướng dẫn cho các bạn cách cấu hình những cái mà admin đã chia sẻ, hoặc là vào trong cái clip đó các bạn coi nha. Đó là cái thông tin của admin nha. Rồi xin chào và hẹn gặp lại các bạn những cái clip sau nha. Rồi.